Cố lên Sài Gòn là ca khúc có sự góp giọng của nhiều nghệ sĩ như Ưng Hoàng Phúc, Quân EP, Dương Ngọc Thái, Đạt Tri, Quán Quân, giọng hát hay Hà Nội, Bùi Dương Thái Hà, ca sĩ trẻ Lena và Sobe. Bài hát có giai điệu nhẹ nhàng, dễ nghe, được nhạc sĩ Nguyễn Hoài Anh sáng tác trong thời điểm dịch bệnh bùng phát trở lại, làm đảo lộn cuộc sống của mọi người. Ưng Hoàng Phúc là ca sĩ từng thể hiện thành công nhiều sáng tác của Nguyễn Hoài Anh như Thà Rằng Như Thế, Tôi Đi Tìm Tôi, Thà Một Lần Đau. Cố lên Sài Gòn chính là sản phẩm âm nhạc đầu tiên đánh dấu sự tái hợp của bộ đôi nhạc sĩ ca sĩ sau nhiều năm. Nam ca sĩ chia sẻ, khi mà ai cũng chịu ảnh hưởng xấu từ dịch Covid-19, là một nghệ sĩ tôi muốn góp thêm sức cho cuộc chiến này. Ca khúc Cố lên Sài Gòn với lời ca đầy ý nghĩa chính là tinh thần mà tôi cùng các đồng nghiệp muốn gửi đến mọi người. Dịch bệnh rồi sẽ sớm qua đi. Mỗi người cùng đồng lòng và luôn giữ tinh thần để vượt qua giai đoạn khó khăn này. Với mong muốn truyền tải thông điệp tích cực đến với những ai đã và đang sinh sống, làm việc tại Sài Gòn, các nghệ sĩ động viên mọi người cùng nhau cố gắng vì cộng đồng, vì chính gia đình và bản thân mình, tạm thời thay đổi những thói quen của bản thân để cùng nhau giúp Sài Gòn mau chóng lấy lại những hình ảnh thân thương trước kia. Quân AP, Dương Ngọc Thái, Đạt Tri tuy bận rộn lịch trình riêng nhưng vẫn ưu tiên sắp xếp thời gian dự án này. Quân AP bày tỏ, tình hình dịch chưa ổn định nên Quân và các nghệ sĩ hy vọng ca khúc sẽ tiếp lửa cho các chiến sĩ tuyến đầu chống dịch. Còn mỗi chúng ta cũng có thể góp phần vào trận chiến này bằng việc giữ sức khỏe, ý thức bản thân để đẩy lùi dịch bệnh. Trong quá trình ghi hình, các nghệ sĩ đều tuân thủ các biện pháp chống dịch. Với các nghệ sĩ mới như Lena, Sobe và Bùi Dương Thái Hà, Cố lên Sài Gòn như một lời cảm ơn gửi đến Sài Gòn khi cả ba đều đang nam tiến.